Dịch Covid-19, F0 tiếp tục gia tăng, nhiều địa phương đổi màu cấp độ dịch. Ngày 4 tháng 11, số ca mắc mới Covid-19 tăng 401 ca so với ngày hôm qua, với tổng số 6.576 trường hợp tại 49 tỉnh thành, đặc biệt, một loạt tỉnh miền Tây đã đổi màu cấp độ dịch vì hàng trăm ca F0. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 11 đến 16 giờ ngày 4 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 6.580 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 6.576 ca ghi nhận trong nước, tăng 401 ca so với ngày trước đó tại 49 tỉnh, thành phố. Có 2.889 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 981, Bình Dương, 948, Đồng Nai, 939, Kiên Giang, 478, An Giang, 381, Tiền Giang, 263, Tây Ninh, 240, Đắk Lắk, 210, Sóc Trăng, 198, Bình Thuận, 194, Cần Thơ, 186, Long An, 178, Trà Vinh, 123, Hà Giang, 110, Hà Nội, 100, Bà Rịa, Vũng Tàu, 98, Đồng Tháp, 97, Ninh Thuận, 78, Vĩnh Long, 75, Bắc Giang, 68, Phú Thọ, 67, Bình Phước, 52, Cà Mau, 51, Bắc Ninh, 51, Hậu Giang, 45, Quảng Nam, 42, Thanh Hóa, 36, Bình Định, 35, Khánh Hòa, 34, Gia Lai, 29, Hưng Yên, 26, Thừa Thiên Huế, 26, Điện Biên, 24, Hà Nam, 21, Đắk Nông, 17, Thái Nguyên, 14, Đà Nẵng, 13, Quảng Ngãi, 11, Phú Yên, 5, Hải Dương, 5, Quảng Ninh, 4, Hà Tĩnh, 4, Quảng Bình, 4, Lào Cai, 4, Nam Định, 3, Tuyên Quang, 3, Hải Phòng, 2, Vĩnh Phúc, 2, Thái Bình, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 5.656 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 946.043 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 9.603 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 941.159 ca, trong đó có 832.589 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 10 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh, 435.717, Bình Dương, 236.241, Đồng Nai, 69.138, Long An, 35.360, Tiền Giang, 17.479. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.731 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 835.406 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.093 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ, 2.129, thở oxy dòng cao HFNC, 527, thở máy không xâm lấn, 120, thở máy xâm lấn, 297, ECMO, 20. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 11 ghi nhận 59 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 28, Bình Dương, 13, Đồng Nai, 3, Tiền Giang, 3, Long An, 2, Kiên Giang, 2, Cần Thơ, 2, Trà Vinh, 2, Bạc Liêu, 1, Đắk Lắk, 1, Hà Nội, 1, Ninh Thuận, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 62 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.342 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 3 tháng 11 có 774.054 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 84.884.074 liều, trong đó tiêm một mũi là 58.807.646 liều, tiêm mũi 2 là 26.076.428 liều. Bộ Y tế cho biết, diễn biến dịch Covid-19 ở các tỉnh miền Tây rất phức tạp. Hàng loạt tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau đã báo cáo phát hiện nhiều ca mắc Covid-19, có địa phương con số lên đến hàng trăm ca, nhiều địa phương đã đổi màu cấp độ dịch.